Nhưng mà khách hàng họ cũng với cái năng lượng cao như vậy, họ cũng tương tự như tôi và họ phản đối tôi. So I went back to the branch and I decided sales is not for me. I'm never going to do this and I'm going to quit. Và tôi thực sự là không còn sinh lực gì nữa và tôi quyết định rằng thôi, bán hàng không phải phụ thuộc cho mình đâu, tôi sẽ bỏ cuộc. And I was gonna walk into my sales manager's office and quit after 2 days trying to sell. Và tôi đi đến phòng của quản lý và tôi đã sẵn sàng để từ bỏ cái công việc bán hàng sau 2 ngày. And I looked at that sign one more time. It said, salesmanship begins when the customer says no. And then a light bulb went on in my head. Và tôi lại nhìn lên cái biển hiệu là cuộc bán hàng chỉ bắt đầu khi khách hàng nói không. Và lúc đó có một cái lóe ra tia sáng ở trong đầu của tôi. Would you like to know what the bulb on was? Và các bạn có mong muốn biết là cái gì đã lóe ra trong đầu của tôi không ạ? Type in yes in the chat box. Nếu chúng ta muốn nghe, chúng ta comment yes vào ô chat. Okay, and this applies to all of you that are not yet in business for yourself, or those of you that have salespeople that are out in the streets and not doing so well. Vâng, và cái này nó sẽ dành cho những người mà đang thực hiện công việc kinh doanh, hay những người có đội nhóm bán hàng, hoặc là những người đang thực hiện cái công việc bán hàng. Or for those of you that are working alone on your own and are struggling with income. Và hoặc là bây giờ bạn chỉ hoặc là rất là phù hợp dành cho cái người mà chỉ làm việc có một mình thôi mà đang gặp khó khăn về thu nhập. What that sign was saying is that salesmanship begins when the customer says no had nothing to do with the customer. Và các bạn biết cái mà nói rằng cuộc bán hàng chỉ bắt đầu khi khách hàng nói không, nó không có liên quan gì đến khách hàng cả. That sign was talking to me. Và chính cái đó là nói với chính bản thân tôi. Is it when the customer says no, then I've got to start selling much harder, but I've got to sell me, to me. Và khi mà khách hàng nói không, điều đó đồng nghĩa cái việc là tôi cần phải bán hàng mạnh mẽ hơn, nhưng bán hàng cho chính bản thân tôi. So everybody take your finger that you point with and go like this. Hold your finger up like this. Và tất cả các anh chị chúng hãy giơ ngón tay như thế này ạ, giữ ngón tay như này. Okay, I want you to point to the person that's the most difficult for you to sell to. Và tôi muốn các anh chị hãy dùng cái ngón tay này và chỉ vào cái người mà bán hàng mà mình cảm thấy khó bán nhất. Chúng ta chỉ Go đi ahead, ạ. point. Chúng ta chỉ đi ạ. Right? Đúng Right? rồi, That's right. ạ. Chính xác That's ạ. right. That's right. The most difficult person to sell to is you selling you to you. Cái người mà bán hàng khó khăn nhất đó chính là bán bạn cho chính bạn. If you get nothing else from this evening, I want you to get this first lesson. Và dù các bạn không học được cái điều gì trong buổi tối ngày hôm nay, nhưng hãy lấy đây là cái bài học quan trọng nhất của buổi tối ngày hôm nay. Is the reason that most people fail in business or they fail in sales is because they quit too soon or they give up on themselves. Và đây chính là lý do vì sao mà rất nhiều người họ thất bại trong công việc kinh doanh của họ, trong công việc bán hàng của họ, bởi vì họ bỏ cuộc quá sớm. Or they quit learning, or they quit getting educated, or they quit being disciplined. Và họ bỏ cuộc học tập, họ bỏ cuộc về cái kỷ luật của họ. So what the sign is saying is that if you're going to succeed in selling, then what has to happen is that you need to be able to sell yourself to yourself, particularly when things get difficult. Và cái này đó chính là cái thứ để giúp cho bảo vệ chính bản thân bạn. Bạn phải bán bạn cho chính bạn khi mà bạn gặp khó khăn. Okay. So then I said, okay, I'm not going to quit yet. I'm going to go out and give it another try. Và như vậy tôi đã không bỏ cuộc và tôi tự nhủ với bản thân rằng tôi cần phải cố gắng thêm. And the next day I went out and I made 50, 60, 70 calls in that next day.
Và ngày tiếp theo thì tôi đã thực hiện cái cuộc gọi 50 đến 60 cuộc gọi trong một ngày. Now, do you know how much I sold on that third day? Và theo các bạn thì ngày thứ ba thì tôi bán được bao nhiêu? Want to guess? Type in the chat box. How many deals do you think I got that day? Nào các bạn Type hãy in the chat comment vào box. ô chat để xem là tôi sẽ bán được bao nhiêu. Type in the chat box. How many do you think? Nào theo các bạn tôi bán được bao nhiêu? 5, 1, 15, 5, 5, 15, 1, 3, 1, 5. Okay, 3. so the answer is 0. Câu trả lời đó là không. I sold nothing that day. Tôi không bán được một cái gì cả trong ngày hôm đó. But I accomplished the most important sale of all, which was me selling me to me. Nhưng mà tôi đã đạt một cái thành quả tuyệt vời nhất, đó là tôi đã bán hàng thành công, bán tôi cho chính tôi. So I'm going to say to all of you that as the days, months, and years go on, you will be distracted and challenged, and you'll want to pull back. You'll want to quit. You'll want to stop learning. You'll want to maybe take a break or whatever. Và chắc chắn các bạn ạ, trên cái hành trình phát triển của chúng ta thì ngày, tuần, tháng có khả năng có giai đoạn chúng ta sẽ phải đối mặt rất nhiều khó khăn và thách thức. Nhưng mà nếu các bạn chỉ cần là kiên trì và bán thành công cho chính bạn thì bạn sẽ thành công. That's when you got to start selling you to yourself. Đó là lúc bạn cần phải bán bạn cho chính bạn. And the people that do that make a lot of money. Và cái người mà có khả năng làm cái điều đó thì sẽ kiếm được rất nhiều tiền. That was about the time I met Robert Kiyosaki in Hawaii. I was living in Hawaii, and that's when we met. Và cái thời điểm đó tôi cũng ở Hawaii và tôi cũng đã gặp Robert Kiyosaki. And he was a sales representative for the Xerox company, and I was a sales representative for the Burroughs company. Và thời điểm đó thì Robert làm việc cho Xerox Company, công ty Xerox, còn tôi làm việc cho What is the name of the company? Burroughs. Yeah, Burroughs. Unisys. Unisys. Yeah. Okay. So, and we've been on this journey together. So what I'm going to share with you tonight is what we both learned about selling and business. Và ngày hôm nay tôi cũng muốn chia sẻ với các bạn cái hành trình chúng tôi phát triển trên cái công việc bán hàng và kinh doanh như thế nào. Okay, so write this down. Number one lesson is Và chúng ta hãy ghi xuống cái bài học số 1, đó là sales is about you selling you to you. Đó chính là bạn bán bạn cho chính bạn. Okay? You selling you to you, because sales equals income. Write that down. Sales equals income. Và chúng ta hãy viết xuống là bởi vì đó là bán hàng chính là bằng thu nhập. If you have no income, it's because you haven't been selling. Nếu mà chúng ta không có thu nhập có nghĩa là chúng ta đang gặp vấn đề về bán hàng. And just producing a good product and hoping it'll sell itself does not work alone. Và bạn chỉ có hy vọng là sản phẩm tốt rồi nó có thể tự bán, không có đâu ạ. I mean, you have to produce a good product, because if you do sell it, if it's not a good product, you'll never make sales either. So I'm going to assume that you make good stuff or you have good services, then you've got to be able to sell it. Và dĩ nhiên rồi, nếu mà bạn bảo bán hàng nhưng sản phẩm ở đây là bạn không có sản phẩm tốt thì chắc chắn là không bán được hàng. Nhưng ở đây tôi cứ mặc định là bạn phải có sản phẩm hoặc là dịch vụ tốt. Now, about that time, Robert introduced me to the world of personal development. He invited me to go to a personal development training program. Vào cái thời điểm đó, Robert Kiyosaki cũng hướng dẫn và gợi ý cho tôi đi học cái chương trình phát triển cá nhân của thế giới. And I went and I learned. Let me just step back for a second. And I went to the program, and something very amazing happened after that program. Và tôi đã đi tham gia học chương trình đó và tôi đã thấy có cái sự khác biệt nó xảy ra. The program had nothing to do with learning about money or sales, but it had to do with working on myself. Và cái chương trình này là không dạy gì liên quan đến cái bán hàng hay dạy đến tài chính gì cả, nhưng mà nó lại có sự khác biệt.
It was only a 3-day program, and after the program was over, my sales went through the roof. Và cái chương trình đấy là In a chỉ good là way. làm việc với chính con người của tôi thôi. Sau cái chương trình 3 ngày đó và cái kết quả kinh doanh của tôi nó tăng lên đột biến. So I saved my job, but I also, within the next 18 months, became the #1 sales representative across the entire United States in that business. Và nhờ vậy tôi đã có được cái công việc của mình và tôi không bị đuổi việc. Và 18 tháng sau tôi trở thành cái người bán hàng số 1. Because the secret was about me selling me to me and having confidence in myself and what I was doing, and that's what made all the difference. Và cái bí mật ở đây đó là tôi đã bán hàng thành công cho chính tôi bán tôi cho chính tôi và tôi có được sự tự tin để tôi đạt được cái điều mà mình mong muốn. You know, so Robert and I left Hawaii about the same time, and I quit my sales job after doing very well, and I started my own company in Southern California. Và tôi với cả Robert cũng rời Hawaii vào cái thời điểm đó và tôi cũng dừng cái công việc bán hàng khi mà mình bán hàng rất là tốt và tôi bắt đầu cái công việc kinh doanh riêng của mình. And that's when I learned lesson number 2. Và đó là lý do vì sao tôi học cái bài học số 2. And lesson number 2 is if you're going to build a business that's bigger than yourself, or a business that makes a lot of money, then what you can't do it by yourself. You must have a team. Và cái bài học số 2 đó là khi mà công việc kinh doanh của bạn phát triển lớn hơn chính bản thân bạn rồi, bạn không thể nào làm một mình được mà bạn cần phải có đội nhóm. I had learned that the success in business required both technical or selling skill, but it also required personal development skill to work on my own psychology and my own emotions. Và tôi nhận ra được một cái điều vô cùng tuyệt vời, đó chính là khi mong muốn phát triển cái công việc kinh doanh thì cần phải học tập để nâng cấp về cái kiến thức, kỹ năng giống như là bán hàng và hay là kiến thức chuyên môn và kiến thức về phát triển bản thân. Đó là cái để làm việc với chính bản thân mình. And I struggled a lot with my new business. We almost failed several times. Và tôi gặp rất là nhiều khó khăn và thách thức với công việc kinh doanh của mình và tôi đã gần như là suýt gặp thất bại một vài lần. Well, I had 30 people on staff. We were in the air freight trucking business, and what I learned in that business, I had to figure out on my own. Và trong đội ngũ của chúng tôi có khoảng 30 người và chúng tôi làm về dịch vụ vận tải hàng không. And what happened was we went from almost failing to becoming the #1 air freight trucking operation in all of Southern California at that time. Từ tình huống mà chúng tôi gặp vô cùng khó khăn và thách thức suýt nữa phá sản và chúng tôi lại trở thành một trong những công ty dẫn đầu trong cái ngành vận tải. Now, the reason I struggled is because there was no place to learn how to do this. Lý do vì sao mà tôi phải gặp quá nhiều thách thức khó khăn như vậy, bởi vì không có cái nơi nào hướng dẫn cho tôi để vượt qua những cái điều đó. I had no mentors. Tôi không có người nào đồng hành với tôi. School did not teach me how to sell, and school did not teach me how to build a team. Tôi không có cái người cố vấn cho tôi và trường học cũng không dạy cho tôi để cái cách để kinh doanh như thế nào, cũng không dạy tôi về xây dựng đội nhóm ra sao. Which is when I learned lesson number 3. Và đó là lý do tại sao tôi học được cái bài học số 3. That if you're going to be a great leader, then you also need to become a great teacher and a leader. Đó là nếu bạn thực sự mong muốn trở thành một cái người lãnh đạo thực thụ thì bạn cũng cần phải trở thành một cái người huấn luyện, người thầy thực thụ. That those of you that have businesses that have more than 5, more than 10 people, you or someone in your organization has to be able to teach people how to sell, teach people how to be good team players, teach them how to be productive. Và nếu mà bạn có một đội nhóm khoảng 10 người thì bạn cũng cần phải học cái cách để huấn luyện cho họ cái khả năng để họ có thể làm việc đội nhóm, khả năng để họ có thể bán hàng, và đó là cái năng lực của bạn. Because where else are they going to learn it? Và bởi vì nếu không bạn không huấn luyện cho họ thì họ có thể học cái điều đó ở đâu?
School teaches you that if you operate as a team in school, they will accuse you of cheating. Và khi mà ở trường học, khi mà chúng ta làm việc nhóm với nhau thì trường học lại cho rằng đó là chúng ta cheating, chúng ta gì ạ? Got it? Yeah. Yes. Okay. How many of you know what I'm talking about? Type a 1 in the chat box if you understand. Khi mà chúng ta ở trường là chúng ta làm việc chung với nhau trong bài thi thì đấy là quay cóp đúng không ạ? Và bao nhiêu trong số các anh chị thực sự hiểu cái điều đó, chúng ta comment số 1. Right? And if you and in school they don't teach you how to sell. They teach you how to take orders and how to just do what you're told. Và ở trường học thì không được huấn luyện là cái cách bán hàng như thế nào, chỉ có huấn luyện là chúng ta làm theo hướng dẫn, làm theo mệnh lệnh. I'm not saying that school is bad. I'm just saying school does not prepare you to make money. Tôi không nói là trường tệ, nhưng tôi nói rằng là trường không hướng dẫn cho chúng ta để chuẩn bị cho chúng ta để có thể kiếm được tiền. Okay? So lesson number 3 is that leaders must be teachers. Vì vậy cho nên cái bài học số 3 đó là người lãnh đạo cần phải trở thành là người thầy. And over the years, as I sold that trucking business, and over the years, I made a commitment that I was going to commit the rest of my career to helping other entrepreneurs and businesses get this education so they can generate good income, get their dreams, and have a good life. Và đó là lý do tôi đã phải trải qua những thách thức như vậy, và tôi có một cái cam kết là mong muốn giúp đỡ những cái người thực hiện cái công việc kinh doanh để giúp cho họ vượt qua được những thách thức thực sự để đạt được những cái điều họ mong muốn. You know, and I've been coming back and forth to Vietnam since 2015. Và đó là lý do tại sao tôi cứ đi lại Việt Nam từ năm 2015. And of all the countries that I go to where I work with organizations, I believe that Vietnam has the strongest entrepreneurial spirit of any of the countries that I've ever been to. Và rất là nhiều các quốc gia tôi đã đi qua, và Việt Nam tôi nhận thấy đó là một trong những quốc gia mà có những người lãnh đạo mạnh mẽ nhất, những người chủ doanh nghiệp. You guys are strong, you're willing to take a risk, and you're very educated and very competent. Và thực sự tôi nhận thấy rằng người Việt Nam rất là mạnh mẽ và sẵn sàng đối mặt với mọi rủi ro và cực kỳ mong muốn phát triển. Most places people want to get information, but they're very resistant to changing their behaviors. Và phần lớn ở các cái nơi khác thì họ rất là mong muốn có các cái thông tin, có kiến thức, nhưng mà họ rất là ngại thay đổi. I mean, Vasco is a great example of a person who started with very little and built over a $350 million a year business with his brother because they were willing to change their behaviors. Và thầy Vasco cũng là một trong những cái người đó là hình mẫu cho chúng ta. Và khi mà anh bắt đầu với anh trai của mình, bắt đầu rất là nhỏ bé và bây giờ đã có doanh thu đến hơn 7.000 tỷ. Now, so the problem is everybody wants to make more money. Raise both hands if you want to make more money. Vấn đề ở đây là tất cả chúng ta đều mong muốn là kiếm được nhiều tiền hơn. Ai mong muốn kiếm nhiều tiền hơn, chúng ta hãy giơ cả hai tay luôn ạ. Okay, good. That's fine. But the problem is everybody wants to make more money, but what comes in the way is the resistance that you have to changing your behaviors. Và tất cả chúng ta đều rất là mong muốn để kiếm được nhiều tiền, nhưng mà trên cái hành trình chúng ta đi, chúng ta đối mặt với rất nhiều rào cản, và đó là cái thái độ của các anh chị. We know that 85% of you that start a business, if you started a business today, 85% of you would fail within 3 years. Và theo thống kê đó là 85% những người mà bắt đầu cái công việc kinh doanh họ đều gặp thất bại. We also know that most businesses that are existing struggle with productivity. Và chúng ta cũng phải đối mặt với rất nhiều các cái công ty và về cái năng suất của họ. For some of you that are working on your own, you may be struggling to pay bills, which are straining your relationships at home, and maybe your confidence is getting lower.
Và thậm chí một số cá nhân thì họ gặp vô cùng khó khăn với cái thu nhập của mình, hay là mối quan hệ, hay thậm chí là cái sự tự tin của họ cũng vô cùng thấp. One of the number one issues that destroy relationships and marriages are financial issues. Và một trong cái lý do lớn nhất mà nó phá hủy cái mối quan hệ hay tài chính của chúng ta, hay And là so and so what happens is people look for all kinds of solutions to solve their problem. và thường khi họ đối mặt với cái vấn đề đó thì họ luôn luôn tìm ra các giải pháp cho những vấn đề đó. So they end up going on YouTube or they go to a program and they're in the wrong place. They get the wrong advice, wrong questions, and their lifestyle just doesn't, their lifestyle sucks. Và khi họ cứ đi tìm thì họ cứ lao đi hết chỗ nọ chỗ kia để tìm giải pháp, họ lên YouTube họ tìm kiếm chương trình này chương trình kia, họ đi đến sai nơi, họ hỏi sai người, và họ phải đối mặt đến những vấn đề. One of the biggest forms of personal resistance that people have is their fear of selling. Và một trong những cái rào cản lớn nhất mà con người đang phải đối mặt đó là nỗi sợ hãi bán hàng. What are they afraid of? They're afraid of rejection. They're afraid that people will say no to them, or they're afraid that people won't like them. Họ sợ ở đây họ sợ bán hàng, họ sợ người khác từ chối, họ sợ người khác nói không, và họ sợ người khác không mua. Okay. Now, I'm going to tell you this after working with literally hundreds of thousands of people, that the number one form of resistance that keeps people from their dreams is their concern or their fear of what other people think about them. Và tôi đã làm việc với hàng trăm nghìn người rồi. Một trong những cái nỗi sợ hãi lớn nhất mà khiến cho họ đi xa khỏi giấc mơ của họ, đó chính là họ sợ người khác nghĩ gì về bản thân họ. Okay, so I'll give you an example. There are a lot of people that believe that in order to succeed and generate more sales, you need more leads. Và một trong những cái niềm tin giới hạn của mọi người đó là để có được cái thành công trong bán hàng thì cần phải có nhiều danh sách khách hàng. In other words, if I have more leads, more prospects, then I'll make more sales. Và họ lại cho rằng là có nhiều danh sách khách hàng thì sẽ bán được nhiều hàng hơn. Well, that's possible, but let me give you a different example. In my experience, that's bad advice, okay? Và thực ra là nó cũng có khả năng nó có thể xảy ra đấy. Thế nhưng mà với trải nghiệm của tôi thì tôi thấy rằng đó là một lời khuyên rất là tệ. So I'm going to share my screen. I'll show you what I'm talking about here. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ màn hình, các bạn sẽ nhìn thấy nhé. This is a real case study of a company that I work with. We worked with a few years back that was a massage clinic. Và đây chính là một trường hợp cụ thể mà tôi đã thực tế tôi làm việc với, đó là về dịch vụ massage. So what they would do is they would put an ad in the newspaper with a coupon to come in to get a free 30-minute massage. Và ở đây nơi này thì họ quảng cáo ở trên báo chí và họ tặng cho một cái coupon, đó là miễn phí massage 30 phút. And once they came in for the massage, then after the massage, they would attempt to sell a 1-year membership for $600 where you could get a 1-hour massage every month for a year. Và sau khi mà khách hàng thưởng thức miễn phí thì họ cố gắng để bán cho một cái chương trình thành viên, đó là 1 năm $600 vào mỗi tháng thì được 1 giờ massage. So the business owner came to me and he said, we're struggling. He says, I need more leads. Và cái người chủ massage này nói với tôi rằng họ đang gặp rất nhiều khó khăn và họ cần thêm cái danh sách khách hàng. I said, I don't think you need, let's look at your numbers first before we make that decision. Và tôi nói với cái người chủ nào bây giờ hãy nhìn vào cái con số này trước khi là quyết định. So the ad he had was bringing 50 people per week into his clinic for a 30-minute massage. Và dựa theo cái việc quảng cáo của cái anh ấy, anh đã đem được đến 50 người trong mỗi tuần
để thực hiện cái massage miễn phí. When I looked at his numbers, he was converting 15% of those into memberships. Và tôi nhìn thấy tỷ lệ chuyển đổi đó là 15% để chuyển đổi thành khách hàng. So 15% equals 7. Và như vậy có nghĩa là được 7 người. So he got 7 closes out of those 50 leads, right? Và với danh sách 50 người này thì đã có được 7 khách hàng. Now, remember that was $600. Okay, Vậy, so times 600 equals $4,200 per week. và như vậy có nghĩa là doanh thu 600 một năm, có nghĩa là họ có 4.200 đô một tuần. Which over the course of a year is about $210,000 a year. Vậy một năm thì họ sẽ có khoảng 210.000 đô doanh thu. And so at $200,000 a year, he's losing money because he's got to pay staff, he's got to pay rent, he's got supplies, he's got to pay for getting those leads, and he's losing money, and his wife is very upset with him. Và với cái doanh thu như thế này thì anh ấy đang thua lỗ, bởi vì anh ấy cần phải trả lương cho nhân viên, trả lương về thuê văn phòng, trả lương về tất cả những cái trang thiết bị mà cần phải mua, và trả tiền cho cái việc quảng cáo để thêm nhiều người đến. Nhưng mà người vợ rất là phàn nàn vì chồng cứ thấy mất tiền thôi. Okay, so again, and you know this, if you go on the internet, everybody's gonna try to sell you on getting more leads. Và nếu mà chúng ta cứ ở trên internet thì chúng ta thấy không ạ, rất là nhiều người cứ nỗ lực cố gắng để làm sao có nhiều danh sách khách hàng hơn. I told him no. Và tôi nói với anh ấy là không. He says, I told him, let's work on this percentage, your closing percentage. Và tôi bảo với anh ấy là hãy tập trung và làm vào cái tỷ lệ chuyển đổi. Every new lead is going to cost you more money. Và cứ thêm danh sách khách hàng bạn sẽ càng tốn nhiều chi phí hơn. I asked him, I said, what if I show you a way that you can double or almost triple your income without spending any more money? Và tôi nói với anh ấy là bây giờ tôi có thể chỉ cho anh ấy cái cách để có thể nhân đôi nhân ba thu nhập mà không cần phải có thêm danh sách khách hàng không? So what we did is we worked with him on this number. Và chúng tôi đã cùng nhau tập trung vào cái tỷ lệ chuyển đổi. We taught them how to handle objections. Và tôi dạy cho họ cái cách để làm thế nào để xử lý từ chối. How to make a simple presentation. Làm thế nào để thực hiện cái bài trình bày rất là đơn giản. And all they had to do is practice 30 minutes per week. Practice. Và cái nhiệm vụ của họ đó là chỉ có luyện tập 30 phút mỗi tuần thôi. Okay, that's it. 30 minutes. They practice with their team 30 minutes a week based on what we showed them. Và họ chỉ luyện tập cứ 30 phút mỗi tuần dựa theo những cái gì mà chúng tôi hướng dẫn họ. So watch this. Và các bạn hãy xem con số nó chuyển đổi này. They have the same 50 leads. Và họ đều có là 50 danh sách khách hàng. But now they're closing 40%. Và bây giờ cái tỷ lệ chuyển đổi nó là 40%. That equals 20. That's 20 closes. Và khách hàng đó là 20 khách hàng chuyển đổi thành công. Times $600. Nhân với 600 đô. Equals $12,000 a week. Điều đó có nghĩa là 12.000 đô một tuần. Or over $600,000 per year. 600.000 đô một năm. Look at these two numbers here. Và các bạn nhìn thấy hai con số ở đây ạ. And we spent no money on new leads. Mà không hề phải chi thêm tiền vào cái danh sách khách hàng mới. Sales is 3 parts. Và trong bán hàng thì có 3 phần. The first part of selling is the ability to attract. Đầu tiên đó là cái năng lực để bạn có thể thu hút.
That's what this is. That's what this number is, attraction. Và đó Okay. chính là cái con số về danh sách khách hàng, gọi là thu hút. But the other part is conversion. Và một cái phần khác mà rất quan trọng đó là phần chuyển đổi. Okay, which is these numbers here, conversion. Và đó chính là tỷ lệ chuyển đổi ở đây ạ. And of course the other part is retention. Và tất nhiên là một cái phần nữa rất là quan trọng đó là phần duy trì. Which is getting people to stay, to keep renewing their memberships. Và đó chính là chúng ta sẽ chăm sóc như thế nào để cho khách hàng lại tiếp tục quay trở lại dùng tiếp. All we did is we just worked on this part right here. Và tất cả những gì chúng tôi tập trung vào cái tỷ lệ chuyển đổi. This and this, which led to this and to this. Và bởi cái việc là tập trung vào tỷ lệ chuyển đổi cho nên cái kết quả từ 7 và đã tăng lên đến 20 khách hàng. Now, does this make sense? If this makes sense, type a 1 in the chat box. Nếu các bạn hiểu rất rõ cái điều này, các bạn comment số 1 vào ô chat. Okay. So everybody on the internet is going to tell you they're going to help you get more leads. Và rất nhiều người trong internet và họ hay dụ các bạn bảo là bây giờ cần phải thêm nhiều danh sách khách hàng. And they will charge you a lot of money for that. Và tất nhiên là họ sẽ thu rất nhiều tiền từ đó. Okay, that's what and I'm saying that you'll spend a lot of money on leads, but if you're still only closing 15%, you're wasting your money and you're still falling behind. Và nếu mà các bạn cứ dành hết cái tiền vào để tìm thêm danh sách khách hàng thì cái tỷ lệ chuyển đổi nó vẫn 15 thì các bạn chỉ có lãng phí tiền thôi. Those of you that have bigger teams and you'll know exactly what I'm talking about here. Và những cái bạn mà đang có đội nhóm kinh doanh ở đây làm việc bán hàng ấy, thì các bạn chắc chắn là hiểu những cái điều mà tôi đang nói này. More sales people will not help you make more money if they don't know how to convert. Và nếu mà có nhiều cái người bán hàng nó cũng sẽ không giúp cho các bạn chuyển đổi nếu mà họ không biết chuyển đổi. And the way you convert today is different than it was 5 years ago pre-pandemic. Và cái cách bây giờ để chuyển đổi khách hàng nó khác so với cái thời trước dịch rất là nhiều. This takes education. Và bây giờ họ cần phải được huấn luyện, phải được đào tạo. Yeah, somebody said, I said 80% of your sales come from 20% of your people. Và như tôi nói đây, 80% đến từ. And that's ridiculous. Because if 80% of your sales is coming from 20% of your people, what are you doing with the other 80%? You're wasting money with them. Và họ vẫn cứ tỷ lệ 80-20 đúng không ạ? Trời ơi, 80-20 thì lãng phí. And in this economy, you cannot afford to have wasted cost. Và bây giờ với cái nền kinh tế này, chúng tôi không thể có đủ khả năng để lãng phí được. Is this making sense? Các bạn có hiểu không ạ? If this is making sense, type in 2 in the chat box or a Nếu yes, bạn thực either one. sự hiểu cái điều này, các bạn hãy comment số 2 vào ô chat. Good. That's, so how many would like a little more help with this? How many would like to overcome some of this problem and be able to accelerate? Type in me in the chat box. Và bao nhiêu trong số các bạn mong muốn là vượt qua cái điều này, chúng ta hãy comment me vào ô chat. How many would like this? Yes? All right, good, awesome. Would it make a difference for your business, for your family, and for your lifestyle? Yes or no? Và các bạn có đồng ý không? Nếu mà chúng ta thay đổi cái này, chúng ta sẽ tạo ra sự khác biệt về kết quả cho gia đình của chúng ta, công việc kinh doanh của chúng ta và phong cách sống của chúng ta. All right. So I'm going to show you how to do this. I'm going to give you a couple secrets to this. Và tôi sẽ hướng dẫn cho bạn cái cách để làm cái điều này và trong đó có một số bí mật. But I'm also going to tell you that that for those of you that are serious about making a change, I'm going to be coming to Vietnam in a few weeks, actually.
Và thực sự những ai mà khát khao mong muốn mà thực sự nghiêm túc mong muốn là có sự thay đổi này thì tôi ấy sẽ có mặt ở Việt Nam trong vài tuần tới. Where I'm going to spend 2 days working with a group of people that really want to get to master the skill. Và tôi sẽ làm việc với cái nhóm người trong vòng 2 ngày liền với những anh chị thực sự khát khao mong muốn. How many might be interested in that? Và bao nhiêu trong số các anh chị rất là quan tâm đến cái điều này ạ? Okay. Now, a couple secrets around that is that you might be thinking, Blair, I'm not a sales type person. I'm not sell. I don't sell. Và có thể bạn nói là thầy Blair ơi, em có lẽ là em không phải là nhóm bán hàng đâu, em không phù hợp bán hàng đâu. But one of the things that you need to learn is that everybody can sell. Và bạn cần phải ghi nhớ một điều rằng là tất cả mọi người đều có thể bán hàng. Sales is simply finding out what people want and helping them get it. Và thực sự là bán hàng thì cực kỳ đơn giản, có nghĩa là gì? Bạn tìm ra những cái điều họ mong muốn và chào cho họ cái điều. How many of you like to help people? Type in me in the chat box. Và bao nhiêu trong số các bạn mong muốn cái điều đó, hãy comment me vào ô chat. So again, all this is being able to help people. Và tất cả những cái điều này nó sẽ giúp cho chúng ta có cái năng lực để chúng ta giúp mọi người. And you'll understand that there are 5 different selling personalities. Và các bạn sẽ thấu hiểu được có 5 nhóm tính cách đặc trưng của khách hàng. So if there's 300 of you on this call, the chances are that each of you, there's 5 different personalities that you might be. Each one can make a lot of money. Và khi mà bạn thấu hiểu được cái 5 nhóm tính cách đặc trưng của khách hàng thì các bạn sẽ có cái cơ hội để thấu hiểu người khác. And so what we do at the program is I show you we find out what your personality type is, so that then you can go out and play to your strength and sell a lot. Và tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn để các bạn thực sự thấu hiểu cái nhóm tính cách đặc trưng của mình là gì, bạn thấu hiểu người khác và bạn sẽ có được năng lực bán hàng. Because the way I might convert might be a little bit different than the way Sarah might convert. Và bởi vì cái cách mà tôi chuyển đổi khách hàng có thể khác với cái cách của Sarah chuyển đổi khách hàng. And we tailor it to your personality. Và vì vậy cho nên là chúng ta phải là mỗi người phải may đo theo đúng cái tính cách của mình. The other thing is some people say, well, I don't have the confidence, or, I have a team, but I don't know how to teach them. I don't know how to train them. Và có thể các bạn nói rằng là ôi, tôi còn không biết là dạy các đội nhóm, thành viên trong đội nhóm như thế nào, tôi không biết làm như thế nào. When it comes to selling, nhưng mà khi mà chúng ta bán hàng, it kind of looks like this, okay? First of all, in order to sell, it requires some skills. Whoops. It requires và để bán skills. hàng chúng ta cần yêu cầu một số các kỹ năng. How to attract, Để bán được hàng thì chúng ta cần how to attract, how to convert, and how to retain. Và chúng ta cần phải học cái cách để thu hút, để chuyển đổi và để duy trì khách hàng. Selling is also a system. Bán hàng nó cũng là một hệ thống. It's a 6-step system. Nó có 6 bước ạ. And there's a skill for each part of the system. Và 6 bước này là mỗi một bước nó đều có cái kỹ năng trong cái quy trình 6 bước bán hàng. Follow it step by step and you end up making money. Bạn thực hiện theo đúng các cái bước này có nghĩa là bạn sẽ học được cái cách bán hàng. It's very simple like that. Nó rất là đơn giản như vậy. Okay. The other thing that it requires, it also requires, as I mentioned earlier, a certain mindset. Như tôi đã chia sẻ ngay từ đầu ấy, nó cần phải có một cái tư duy cụ thể. You have to learn how to manage the little voice in your brain. Và bạn cần phải học cái cách để quản lý cái tiếng nói nhỏ trong đầu của bạn. Everybody know the little voice I'm talking about?
Và các bạn có biết là cái tiếng nói nhỏ mà tôi đang nói là gì không? It's that thing in your head that goes, what little voice? I don't have a little voice. That's the one I'm talking about. Và cái thứ mà nó cứ lải nhải trong đầu của bạn nói là tiếng nói nhỏ là cái gì? Và đó chính là tiếng nói nhỏ. Mine sounds like my mother. I'm not sure what yours sounds like. Và cái tiếng nói nhỏ của tôi thì giống như là tiếng của đe nẹt của mẹ ấy. Còn tôi cũng không rõ là tiếng nói nhỏ của các bạn thế nào. How many of you have a little voice? Và bao nhiêu trong số các Give me bạn a cũng có thumbs tiếng up. nói nhỏ, chúng ta hãy giơ ngón tay đi ạ. How many have more than one little voice? Give me 2 thumbs up. Và bao nhiêu trong số các bạn có nhiều hơn một tiếng nói nhỏ thì chúng ta hãy đưa 2 cái ngón tay vào. Because this is your number one enemy right here. Và đó chính là cái kẻ thù số 1. I have seen this little voice destroy sales, destroy businesses, destroy relationships, and destroy dreams. Và tôi đã chứng kiến là tiếng nói nhỏ đó đã phá hủy bán hàng, nó phá hủy công việc kinh doanh, nó phá hủy mối quan hệ, nó phá hủy mọi thứ. And the other thing that this all requires, if you're going to make a lot of money, is it requires a team. Và để chúng ta kiếm được tiền thì chúng ta cần phải có một đội nhóm. Okay? I don't see you drawing. Are you drawing? Yeah, hold on. There, now can you see it? No. It's not sharing? It's sharing, but I cannot see what you are drawing. You got skills, system, mindset, team? No, nothing. All right, hold on a minute. Let me stop sharing and share it again. Yes. Okay, go back. Các anh chị có nhìn Hold thấy on. thầy chia sẻ không ạ? Again, here, and there. Good? Good. Got all 4? Sarah, can you see it? Oh, she's gone. I got it. Everyone see, maybe because of my internet. I'm back. Okay, can everybody see it? Ask them. Can you ask them? Yes, they see. I see. Okay, good. Okay, good. All right, so it requires a team. Now, what does that mean? That means that this is you, have to be a leader. Điều đó đồng nghĩa với việc là chính các bạn cần phải là nhà lãnh đạo. And this is the key to making a lot of money. Và đây chính là cái điều mấu chốt để giúp chúng ta kiếm được nhiều tiền. And having a great lifestyle. Và để chúng ta có được cái phong cách sống tuyệt vời. Now, is it easy? Các bạn có thấy dễ không ạ? Not necessarily easy, but it's very simple. Và không nhất thiết là dễ, nhưng mà thực ra là nó cực đơn giản. You know, you follow the steps. It's like baking cookies. Bạn cứ theo đúng các cái quy trình từng bước này thì nó không khác gì giống như cái việc là chúng ta học cái cách là nướng bánh đâu. Okay, and you got to manage your little voice. Bạn cần phải quản lý cái tiếng nói nhỏ của bạn. You got to be able to teach this team how to do these things. Bạn cần phải dạy cho đội nhóm của bạn có khả năng để làm được những cái thứ như thế này. But if you do that, you get this. Và nếu bạn có khả năng làm được cái điều đó thì bạn sẽ có được tài chính và phong cách sống khác biệt. This is the path to generating a lot of income. Và đó chính là cái con đường để giúp cho chúng ta tạo ra được nhiều thu nhập. You know, and you know, some people say to me, you know, Blair, that makes sense, but I really don't have any money, so I can't do I cannot further my education right now. Và có một số bạn thì nói là rất là hiểu rồi đấy, nhưng mà họ nói rằng họ không có tiền để có thể tiếp tục đi học tập nâng cao năng lực. So let me just address that for a moment, and then I'll move on. Tôi sẽ giúp cho các bạn để xử lý cái này này. If you don't have money right now, I'm going to assume that's one of the reasons why you're here. Nếu các bạn không có tiền thì tôi cũng nghĩ rằng đó là lý do vì sao bạn cần phải có ở đây.
Okay, because if you don't have money, that means your sales aren't so good. Và nếu mà bạn có tiền thì điều đó đồng nghĩa với việc là cái khả năng bán hàng của bạn đang tốt. And if you haven't figured it out by now, nobody is going to come to your rescue. Và nếu mà bạn không nhận ra được điều đó thì bây giờ chẳng ai đến để cứu bạn đâu. Just like me, you're going to have to figure this out by yourself on your own. Và giống như tôi thôi, tôi chính bản thân tôi đấy, bài học tôi phải tự nhận ra bởi chính tôi. Unless you get some good mentorship and some good education that will allow you to put a lot of money on the table very quickly. Và hoặc là trừ phi mà bạn có được cái người mentor tốt, hoặc là cái người mà bạn có được cái giáo dục tốt. Okay? You know, like I said, I'm coming to Vietnam. I'm not sure what the dates are, but it's early in April. Và tôi sẽ đến Việt Nam vào cả ngày mùng 18 và 19 tháng 4. 18 and 19. And I'm going to show you the skills, the system, the mindset, and how to build your team and how to get your team to produce. Và tôi sẽ chia sẻ cho các bạn về cái kỹ năng, các cái quy trình và cái tư duy như thế nào để giúp cho các bạn thực hiện cái điều này. And for those of you that say, well, I don't have enough money, I'm just going to let you know that in the last program we did in Vietnam, I had everybody do, once I taught all this, I tested them by making them sell. Và tôi nói cho các bạn biết là một số người thì lần trước khi mà tôi đào tạo ở Việt Nam ý, một số bạn đó là bạn không có tiền, nhưng mà trong cái chương trình trước ý, thì tôi đã giúp cho họ đã tạo ra được thu nhập, và tôi đã thử cho họ thực hiện cái việc bán hàng. And it was at that Sales and Leadership Mastery program where they did 9.7 million US dollars in sales in about 10 minutes. Và đó chính là chương trình nghệ thuật bán hàng và lãnh đạo. Và trong chương trình đó, những học viên họ trực tiếp bán hàng trong chương trình đó, và họ đã tạo ra tổng cái doanh thu đó là 9,7 triệu đô la. Now, as I calculate that, that's about 300 million Vietnamese dong per person. Đó là 30 tỷ, đúng không cả nhà? 300 million Vietnamese dong per person. 300 tỷ Việt Nam. 300 triệu một người. You got it? Trung bình lại tính ra số người đã tham gia trong cái buổi ngày hôm đấy là 300 triệu một đầu người. How many of you would like to do that? Bao nhiêu trong số các bạn mong muốn đạt được điều đó? Now, some people sold very little, but some people sold a lot, but everybody sold something. Và một số người thì bán được ít, nhưng số người thì bán được rất nhiều, như chúng tôi đã trung bình ra. And these were actually people were selling their products to their customers. Và thực tế là họ bán chính cái sản phẩm và dịch vụ của họ cho chính khách hàng của họ. And the reason I do it is to prove to you that it's not that difficult if you have the right instructions and you know the step-by-step process. Và tôi muốn chứng minh với các bạn cái điều này là bán hàng nó không hề khó một tí nào, để tôi giúp các bạn chỉ cần là hướng dẫn các bạn từng bước một là các bạn có thể thực hiện được điều đó một cách tốt nhất. So this is the path. So I drew for you the path. Let me show you again. This is the path. If you're going to be successful in sales, let me just show you one more time. You haven't shared the screen. I'm getting there. Okay. Yes. Okay. So I'm going to show you this again. This is the path. Đây chính là con đường của chúng ta đây ạ. Okay. What you're going to do is you're going to learn the skills. Và chúng ta sẽ học kỹ năng. Master the system. Và chúng ta sẽ làm chủ toàn bộ cái quy trình hệ thống từng bước một. Going to work on your mindset. Và các bạn sẽ được xử lý, được làm việc với chính tâm trí của mình, tư duy của mình. And show you either how to build a team or how to get a team to operate successfully.
Và tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách để xây dựng đội nhóm và cái cách để cùng với đội nhóm của bạn phát triển thành công. And in the meantime, you're going to learn to become a great leader. Và chắc chắn là bạn sẽ học cái cách để trở thành một cái người lãnh đạo tuyệt vời. That's why the program is called Sales and Leadership Mastery, because they go together. Và đó là lý do tại sao cái chương trình này chúng tôi gọi là làm chủ nghệ thuật bán hàng và lãnh đạo, và bán hàng và lãnh đạo phải luôn đi cùng với nhau. Okay. How many are interested in this? Yes? Và bao nhiêu trong số các bạn rất là quan tâm đến điều này? Yes. All right. Now, let's just do a quick assessment here before we go any further. Chúng ta hãy thử đánh giá một chút xíu ở đây nha. By the way, how many of you are learning a lot tonight? Và bao nhiêu trong số các anh chị đã học được rất nhiều điều vào trong tối ngày hôm nay? Raise your hand if you're learning a lot. Và chúng ta hãy giơ tay nếu chúng ta thấy rằng chúng ta học được rất nhiều điều. Give me a thumbs up if you're learning a lot. Và giơ cái ngón tay nếu mà chúng ta thấy rằng chúng ta học được rất nhiều điều. How many of you realize there's a lot more to learn? Và bao nhiêu trong số các anh chị nhận thấy rằng vẫn còn quá nhiều điều để chúng ta có thể học tập nữa? My question to all of you is, are you willing to do a little bit of the work to learn and master some of this stuff? Và cái câu hỏi của tôi là các bạn có sẵn sàng để nỗ lực hơn nữa để làm chủ những cái kỹ năng như thế này? Because I can show you how to do this, but if you're not willing to change your behavior, then it's going to be useless to you. Và tôi rất là mong muốn để chia sẻ với các bạn, nhưng nếu mà bạn không sẵn sàng thay đổi cái thái độ của mình thì nó cũng không có cái ích gì đối với các bạn. All right. So good. So I trust that all of you do want to do this. So let me share my screen again, and let's do a little assessment. Và tôi tin rằng tất cả các bạn ở đây đều có cái sự khát khao, mong muốn. Okay. So when it comes to being an entrepreneur, và khi mà bắt đầu chủ doanh nghiệp, there are four levels. và có bốn cấp độ ạ. The first level, excuse me, is what I call a dreamer. Cái cấp độ đầu tiên thì tôi gọi là cấp độ. These are people that dream about having their own business, and they dream of wealth, and they dream of being financially free. Đây là cái cấp độ mộng mơ, và họ mơ mộng về con số của tài chính của họ, họ mơ mộng về mọi thứ. Because the reason we start businesses is obviously we want to make more money. Và bởi vì lý do vì sao mà chúng ta bắt đầu thực hiện cái công việc kinh doanh, bởi vì chúng ta muốn có nhiều tiền hơn. We want to reach more people. Chúng ta muốn tiếp cận nhiều người hơn. And hopefully you want to make a difference. Và hy vọng là tạo được cái sự khác biệt. Make a difference in people's lives. Và tạo sự khác biệt đối với cuộc đời của người khác. And more money gives you a better lifestyle. Và nếu có nhiều tiền hơn thì sẽ cho cái lối sống của chúng ta, phong cách sống của chúng ta tốt hơn. Okay, that's why we do it. So dreamers, that's what they want to do. But let's take a look. What's their income look like? Và cái cấp độ đầu tiên đó là những người mộng mơ thôi. Hãy chúng ta xem này, cái tài chính của những cái người mộng mơ thì their income is fixed because they still have a job. They have not taken the plunge yet. They're dreaming about it, but they haven't done anything yet. Và những cái người mộng mơ này họ chỉ có gọi là có thu nhập cố định thôi, bởi vì họ đang làm một cái công việc, họ chỉ mơ mộng về cái điều đó thôi. They're basically not reaching anybody because they don't have a product or service to sell yet. Thực tế là họ chẳng có tiếp cận được ai cả, bởi vì họ không có sản phẩm và dịch vụ. And making a difference, you know, they're kind of frustrated because they would like to make a difference, but they feel like they're trapped in a job and they can't make a difference there. Và cái sự mong muốn khác biệt ở đây thì thường dư là họ bị mắc kẹt và họ không tạo được cái sự khác biệt, bởi vì họ đang còn phải bận với công việc của họ. So what keeps them there is fear. Và đó là lý do tại sao những cái người mộng mơ này vẫn còn cái nỗi sợ hãi. It's fear of taking a risk. Cái nỗi sợ phải bị gặp phải rủi ro. They're afraid that they'll fail. Họ sợ thất bại.
You know, I mean, in school teaches you that if you make a mistake, you fail, you're not successful, you'll never amount to anything. Và ở trường học dạy chúng ta rằng là nếu chúng ta thất bại đó là chúng ta là rất là tệ. Which is just not true at all. Và như vậy thực ra là thất bại không phải là một cái điều quá là tệ. What we know is the more mistakes you make is the faster you learn and the faster you become successful. Và thực tế trên đời sống của chúng ta, bạn càng mắc nhiều lỗi, càng có nhiều trải nghiệm thì bạn càng phát triển và thành công hơn. Let me say this again. What we know is the more mistakes you make, the faster you learn and the faster you grow. Và các bạn nhớ nhé, càng mắc nhiều lỗi thì bạn càng học nhanh hơn và bạn càng thành công nhanh hơn. School tells you the opposite. Nhưng mà ở trường học lại hướng dẫn cho chúng ta ngược lại, đúng không ạ? They say if you make too many mistakes, you'll fail and you will never succeed. Và họ nói rằng nếu mà mắc lỗi như vậy là thất bại, mắc lỗi là bạn sẽ không bao giờ thành công. My friend Robert Kiyosaki is very rich and he owns a Ferrari. Và thấy người bạn của tôi Robert Kiyosaki rất là giàu và đang sở hữu. And his license plate number says 1.9 GPA. Và tài sản của ông đã chiếm 1,9 GPA. Because that's where his grades in school. He was a DC student at the lower end of the class. Và Robert Kiyosaki là học trò mà luôn luôn được cái điểm D, điểm C thôi ạ, điểm thấp nhất ở trong lớp ạ. And he has his grade point average on his license plate to remind people that mistakes are how you succeed. Nhưng mà thực tế là trên cái đời thường thì ông có rất nhiều những bài học để làm thế nào để trở thành người thành công. Okay, now for the people that are dreamers, they get to a place where they go, I am ready. Và khi cái người mộng mơ này họ nhận ra được cái điều đó thì họ mong muốn thay đổi và họ nói rằng tôi sẽ sẵn sàng. And they make the jump. Và họ nỗ lực để tiến lên phía trước. And they make the jump and they become what we call solo entrepreneurs. Và lúc này họ nỗ lực để trở thành cái người chủ doanh nghiệp solo một mình. Right, they work on their own. Họ làm việc một mình. So what is that? So their income and their lifestyle looks different. Và lúc này thì thu nhập và phong cách sống của họ khác. Basically 24, they were working 24/7. Và thường là với những người chủ này thì họ thường làm 24/7 luôn. Because sales equals income for them. They've got to sell in order to stay alive. Bởi vì là ở đây họ chủ yếu tập trung vào bán hàng, bởi vì bán hàng và bằng thu nhập, và nếu họ không bán hàng là họ không tồn tại được. Their reach is pretty local. Và họ có thể tiếp cận được những người xung quanh địa phương đó. And the difference they're making is very local as well. Và cái sự khác biệt mà họ tạo dựng ra cho xã hội nó cũng chỉ là ở khu vực xung quanh đó thôi. These people work very, very, very hard. Và những cái người này họ nỗ lực và làm việc cực kỳ chăm chỉ. Okay, they work very, very hard. And you know, and some of them do well, but most of them struggle. Một số thì làm rất tốt nhưng mà phần lớn thì họ gặp vô cùng nhiều thách thức. Until they say to themselves, đến khi họ tự nói với bản thân của họ là I can do more. tôi có thể làm nhiều hơn thế. I can do more. Tôi có thể làm nhiều hơn thế. And they emerge to the next level, which is what I call a true business owner. Và họ nỗ lực để phát triển thêm lên.
trở thành cái người chủ thực thụ. So what's that look like? Well, now their income is going like this. Vậy bây giờ thu nhập của họ bắt đầu tăng trưởng hẳn lên. Their reach is global, is starting to go global. Và cái lúc này cái khả năng tiếp cận của họ là ở mức toàn cầu rồi. Their difference is also being made globally. Và cái sự khác biệt họ tạo ra là cũng là toàn cầu. And the reason is because they now have systems and teams. Lý do vì sao họ có thể làm được điều đó bởi vì họ có quy trình về hệ thống và họ có đội nhóm. They're driving their business. Và chính quy trình hệ thống và đội nhóm này đã vận hành cái công việc kinh doanh của họ. But these guys at some point say we can do more. Và cái người này bây giờ họ có được cái khát vọng và họ thấy rằng là chúng ta có thể làm nhiều hơn thế nữa. And those people become what I call leaders. Và những cái người này đã trở thành những người lãnh đạo and teachers. Những người lãnh đạo và những người thầy, người huấn luyện. What's that look like? Income is like this. Và thu nhập của họ bây giờ thì tăng trưởng mạnh. Multiple sources of income, some of which is passive income. Và họ có nhiều nguồn thu nhập khác nhau, thậm chí có những cái nguồn thu nhập là thụ động. Reach is national and global. Và cái khả năng tiếp cận đến khách hàng của họ là toàn quốc và toàn cầu. Same with making the difference. Và giống như vậy cái tạo dựng sự khác biệt của họ cũng tương tự. Họ có thể đi toàn cầu và toàn quốc. So what I call this down here, this is kind of the red zone. Và với cái người mộng mơ này thì chúng tôi gọi là khu vực này là khu vực đỏ. This is the yellow zone. Khu vực ở thứ hai đó là khu vực vàng. Business owner is a green zone. Và cái người chủ doanh nghiệp thực thụ thì là khu vực xanh. And up here is the gold zone. Và trên cùng đó là vàng. Now, how many of you would like to be in the green or the gold zone? Và bao nhiêu trong số các bạn thấy rằng là mình ở cái khu vực nào thì chúng ta viết về cái màu vào. Khu vực trên cùng là vàng kim, khu vực thứ hai là xanh, khu vực dưới đó là khu vực vàng và cuối cùng là khu vực đỏ. How many would like to be in the gold zone? Type in me in the chat box. Và bao nhiêu trong số các bạn mong muốn mình ở cái khu vực vàng kim thì chúng ta comment yes vào ô chat. Now, if you're an employee for another company and you're not in business for yourself. Và nếu mà chúng ta chỉ là cái người làm thuê thôi, chúng ta chưa là chủ doanh nghiệp. Your goal should still be to get to this level right here, even if you're working for another company. Và nếu mà bạn làm việc trong một công ty nào đó thì bạn vẫn có cái khả năng để bạn có thể đạt ở cái khu vực vàng kim. Because we can say that this is either a business owner or a business leader. Hoặc là ở cái khu vực xanh này chúng ta có thể nói là chủ doanh nghiệp thực hiện công việc kinh doanh hoặc là những cái người nhà lãnh đạo. Because if you've got a team, you want to get your team to be able to operate with systems, teams, get this kind of income and operate on a global basis. Và nếu mà bạn chỉ có một đội nhóm thôi nhưng bạn thực hiện theo cái việc mà bạn có khả năng đi toàn cầu, và bởi vì bạn có được cái quy trình, có được cái hệ thống quy trình và đội nhóm, bạn làm việc với nhau, bạn hoàn toàn có thể được ở trong nhóm này. Okay? All right. So, let's just do a little poll here. Nào bây giờ chúng ta hãy cùng nhau để đánh giá nhá. How many of you, and I want you to tell the truth. I want you to type in the chat box, which zone are you in right now? Red, yellow, green, or gold? Và bây giờ tôi muốn tất cả các bạn hãy tự đánh giá nhá, đánh giá một cách trung thực nhất nhá, comment vào ô chat bây giờ bạn thuộc vào trong nhóm nào? Nhóm đỏ, nhóm vàng, hay nhóm xanh, hay nhóm vàng kim? Okay, yellow, green. Okay. Well, let's do it this way. You could say,
Dreamer, red is 1, yellow is 2, green is 3, gold is 4. Nào, hoặc là bây giờ chúng ta làm như thế này cho dễ này. Cái mộng mơ ở dưới thì là 1 nha, màu đỏ là 1, màu vàng là 2, màu xanh là 3, Okay. màu vàng kim là 4. Okay. All right. I see a lot of dreamers. Okay, good. I see a few teacher leaders. Awesome. 4, 3, 1, 2, 2, 1, 2. Okay, good. All right, good. Excellent. Thank you. So here's what I'm going to say to all of you. That's good news. And the good news is that you have an opportunity to make a very big difference in a very short period of time. Và rất là tuyệt vời ở đây là tôi đã nhìn thấy rất là nhiều người, đó là ở trong mộng mơ này có người là lãnh đạo này. Và cái điều tuyệt vời hơn nữa là bây giờ chúng ta sẽ có giải pháp để chúng ta thực hiện những cái điều này. So how many of you would like some help with this and are willing to take some action to get some help? Và bao nhiêu trong số các bạn mong muốn là chúng ta được giúp đỡ để chúng ta đứng lên hành động, để chúng ta có được điều chúng ta mong muốn? Chúng ta comment mi vào ô chat. All right, good, awesome. Okay, so here's the thing. First of all, you're in good company. Và điều đầu tiên ở đây chúng ta sẽ ở trong công ty tốt này. Vasco and I have been working together for several years. Thầy Vasco và tôi thì đã làm việc với nhau được một vài năm rồi. Like I said, he's gone from 0 to I think 340 million US dollar business. I think that's 8 trillion Vietnamese dong per year. Có thể nói từ một cái người mà bắt đầu xuất phát và từ không đấy, và đến bây giờ doanh thu, và tôi nghĩ là doanh thu bây giờ phải lên đến 8.000 tỷ rồi. So can I show you how we're going to do this? Và các bạn ơi, tôi có thể chia sẻ với các bạn để làm thế nào để làm cái điều này được không? Is it okay if I show you how we're going to do this? Yes Cả or nhà no? có đồng ý là để tôi chia sẻ cái điều này không ạ? Okay, good. All right, I'm going to share my screen again. Let's see, where is it? There we go. Cả nhà nhìn thấy màn hình của thầy. Okay. So I'm going to be coming to Vietnam, and we're going to work on some of these skills. Number one, we're going to teach you actually how to sell properly. Và tôi sẽ có một mặt ở Việt Nam trong vài tuần tới, và tôi sẽ chia sẻ đến các bạn đó là cái kỹ năng để làm thế nào để bán hàng. You're also going to learn, I'm going to also show you how to recruit, how to train, and how to get a team to perform, even if it's a very small team. Và tôi sẽ huấn luyện cho các bạn cái cách để làm thế nào để bạn tuyển dụng các thành viên trong đội nhóm của bạn, huấn luyện cho các thành viên trong đội nhóm của bạn. And sometimes, by the way, team is not always an employee. Teams can be affiliates, friends, joint venture partners. Và các bạn nhớ rằng cái thành viên trong đội nhóm không nhất thiết phải là cái người làm thuê đâu, mà có thể là những người bạn hoặc cái người tiếp thị liên kết. Okay. I'm going to show you, this is something that nobody else will show you. I'm going to show you how to teach that team how to sell. Và thực sự là tôi sẽ chia sẻ cái phần mà tôi có thể nói là thường là không ai chia sẻ cả, đó là huấn luyện cho các bạn cái cách để bạn dạy cho đội ngũ của bạn biết cách bán hàng. And of course, the other thing we're going to have to work on is you. Bởi vì cái điều quan trọng nhất đó là bạn cần phải làm việc với chính bản thân bạn. Because remember, the number one lesson is that you got to be able to sell you to you. Và cái điều quan trọng nhất mà chúng ta đã học với cái bài học đó là bạn cần phải biết bán bạn cho chính bạn. Okay, now, so I'm going to be coming, like I said, I'm doing the Sales and Leadership Mastery Program. Và như tôi chia sẻ với các bạn, tôi sẽ có mặt ở Việt Nam với chương trình nghệ thuật bán hàng và lãnh đạo. It's a 2-day program.
Đây là chương trình 2 ngày. Yeah, and this is live, offline, in person. In other words, we're all going to be in a room together, in a live room together. Và nhớ rằng đây chính là chương trình chúng ta sẽ trực tiếp gặp và gỡ với nhau để chúng ta làm việc với nhau trong vòng 2 ngày. And the date, it's in Hanoi, and the dates, so write these dates down. It's the 18th and the 19th of April. Và các bạn nhớ là ghi xuống cái ngày này, đó chính là ngày 18 và ngày 19 tháng 4 ở ngay Hà Nội, Việt Nam. About 4 weeks from today. Và khoảng còn 4 tuần nữa bắt đầu từ ngày hôm nay. How many want to come? Type Bao in me nhiêu in the trong số chat các bạn box. mong muốn là mình có mặt ở ngay trong chương trình này, chúng ta comment me vào ô chat. Okay. Me. Oh, good. A lot me. Lots of me's. Yes. Okay. Now, what are we going to cover at the program? Vậy trong chương trình này chúng ta sẽ tập trung những gì? I'm going to share with you the system. Và The system of selling. tôi sẽ chia sẻ với các bạn quy trình từng bước bán hàng. 6 simple steps. 6 bước đơn giản. So you don't have to think about it. All you got to do is follow the recipe. Và tất cả là bạn không cần phải lo lắng gì cả, bạn chỉ cần bám sát đi theo từng bước này. I'm going to teach you how to attract. In other words, that's the marketing piece. How do you going to attract good leads, attract the right people at the right price and the right audience. Và tôi sẽ huấn luyện cho các bạn cái cách để bảo các bạn thu hút. Đó là cái cách bạn làm marketing để bạn thu hút đúng người. Also, how to present. How do you going to present your offer? How do you going to actually present what it is you're trying to sell? Because go ahead. Và tôi sẽ huấn luyện cho các bạn cái cách để mà các bạn trình bày sản phẩm và dịch vụ của bạn, để bạn đề nghị người ta mua hàng như thế nào để bạn có thể bán được. There's a very specific order in the way you make a presentation of an offer of what you're selling. And if you get it right, selling is very easy. If not, it's a struggle. Và nó có một cái cách rất là cụ thể và rõ ràng để giúp cho các bạn, nếu mà bạn không thực hiện được đúng thì chắc bạn sẽ gặp khó khăn trong việc bán hàng. You're going to learn how to overcome any objection, anytime, any place, so you can close twice the number of deals. Và bạn sẽ học được cái cách để bạn có thể bán hàng, và thậm chí bạn có thể bán được gấp đôi và giúp khách hàng ra quyết định. These two pieces right here could easily double or triple your conversions, the way I teach it to you. Bạn học cái cách để xử lý từ chối, đây chính là cái cách để giúp các bạn có thể nhân đôi được thu nhập của bạn. Đó chính là những cái trải nghiệm mà tôi đã thực hiện được. And obviously you're going to learn how to convert and make the close. Và hiển nhiên các bạn sẽ học cái cách để làm thế nào để chuyển đổi và giúp khách hàng ra quyết định. Depending on what you're selling, it could be 2 steps to close it, or it could be 5 steps to close it. Và các bạn sẽ học cái cách là 2 bước và 5 bước để giúp khách hàng ra quyết định như thế nào. And then how you take your sales and how to leverage that sale into making more sales. Và một lần nữa bạn sẽ học bán hàng, nhưng học cái cách để làm đòn bẩy trong bán hàng như thế nào. Because the best leverage, the best marketing tool you have to sell what you have are good, happy customers that you've already sold to. Those are your best representatives to help you sell. Bởi vì cái công cụ marketing tuyệt vời nhất đó là cái công cụ bạn sẽ giúp bán cho những cái khách hàng hạnh phúc. Now, when it comes to teams, I'm going to show you, you're going to learn how to recruit the right person the first time so that you don't suffer from that stupid 80-20 rule. Vâng, và các bạn sẽ học cái cách, và với đội nhóm thì bạn sẽ tuyển dụng được cái người đúng vào đội nhóm của bạn để bạn không phải thực hiện theo cái quy tắc là 80-20, lãng phí thời gian. Okay. Get the right people that in your organization for the right reasons. And again, these people might not all be employees. These may be associates and partners.
Và bạn học cái cách để ngay lập tức bạn tuyển được đúng người vào trong cái đội nhóm của bạn. Và nhớ rằng cái đội nhóm, thành viên trong đội nhóm của bạn không nhất thiết phải là cái người làm thuê cho bạn. Họ có thể là những cái người đối tác, cái người hợp tác cùng với bạn. Now, every company that I've ever worked with, whether it was a Fortune 500 company or whether it was a one-person company, the one thing that you learn is about how to create a mission for your team. Và tôi đã từng làm với những công ty có hàng 500 nhân viên, hoặc là hay là có một nhân viên, có một công ty một người hay hàng trăm người đi chăng nữa, thì có cái điều quan trọng nhất là bạn sẽ được học cái cách để tạo ra sứ mệnh như thế nào. Because a team that's working toward a mission is going to be much more powerful than a team that's just working to make money. Bởi vì cái thành viên trong đội nhóm mà làm việc với nhau, làm việc đồng hành cùng với nhau, bởi vì sứ mệnh nó sẽ khác hẳn đối với những đội nhóm chỉ làm việc vì tiền. You're going to learn about creating a code of honor, which is a set of rules that hold that team together. Và bạn sẽ được học cái cách để tạo ra cái nguyên tắc hành xử. Đây chính là các cái các cái quy tắc để giúp các thành viên làm việc với nhau, để giúp các thành viên gắn kết lại với nhau. You're going to learn how to get them to perform. There's a very specific, let me move this for a second so I can see this. Yeah, there's a very specific process for teaching people how to perform and hold them accountable to what it is that they're supposed to accomplish. Và tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cái quy trình từng bước để làm thế nào để các thành viên trong đội nhóm của bạn để họ thực hiện, họ làm việc ở cái cấp độ và năng lực tốt nhất, và để họ có thể giải trình với con số để có được cái thành quả. Now, so by the way, just so you know that the way you're going to learn this is by doing it. Và như các bạn đã biết rồi, cái cách để mà chúng ta học hiệu quả nhất đó chính là chúng ta phải thực hiện, trải nghiệm nó, nhúng mình vào nó. I'm going to teach, you're going to do, then I'm going to coach. Và tôi sẽ huấn luyện các bạn, sau đó các bạn phải thực hiện, sau đó tôi sẽ coach cho các bạn. Đó là cách chúng ta làm việc. And my goal by the end of the program is for all of you to master all of this. Và mục tiêu của tôi, và đến khi mà bạn kết thúc chương trình 2 ngày này, thì các bạn sẽ hoàn toàn làm chủ tất cả những cái thứ tôi viết ở đây. You're going to learn how to teach, but what are you going to teach? You're going to have to learn to teach your team sales and team skills. Và các bạn sẽ học cái cách để huấn luyện, và bạn huấn luyện cho đội ngũ về các cái cách kỹ năng bán hàng và đội nhóm. That's why I have in the program, I have you do this and give you the templates or the menus, then you take those home and use them to teach to your other teams. Và đó là lý do tại sao mà tôi mong muốn là giúp các bạn làm chủ cái này, và sau đó bạn có được đầy đủ những thông tin, những kiến thức, kỹ năng để các bạn về huấn luyện cho các thành viên trong đội nhóm của bạn. Okay. You're going to learn, I'll give you my personal training system that you can then use to teach in your own organization to save you time. Và tôi sẽ chuyển giao cho các bạn cái hệ thống huấn luyện để các bạn có thể tiết kiệm thời gian để đào tạo, huấn luyện cho chính thành viên của đội nhóm của bạn. And by the way, I've taught this to many organizations. Và các bạn biết đấy, tôi đã huấn luyện những cái thứ này cho rất nhiều các đội nhóm rồi ạ. Oh, there's a woman in Vietnam. She's the director of a joint stock company for 26 years. She wrote to me and said this. Và có một cái người lãnh đạo là giám đốc một công ty liên doanh có 26 năm, và cô ấy đã viết cái lời cảm nhận gửi cho tôi ạ. She says they have over 200,000 customers in Vietnam. Cô ấy nói rằng cô ấy có 200.000 khách hàng ở Việt Nam. And she says our sales units after the program, after the course, within 2 months of the course, sales increased by 20 to 30% for all sales units. Và cô ấy nói rằng sau cái chương trình mà cô ấy học mà 2 tháng sau, và đã tăng trưởng doanh từ 20 đến 30%. Because she used our training systems. Bởi vì chính cô ấy là cái người đào tạo, huấn luyện. Okay. You're going to learn how to groom great leaders.
Và bạn sẽ học cái cách để là tạo ra những cái người lãnh đạo tuyệt vời. So that you're not working so hard, so that your business can grow bigger than you. Và để như vậy bạn không phải là làm việc quá vất vả, nhưng bạn để tạo ra được cái công việc kinh doanh tốt hơn. And obviously, you're going to teach technical development skills and personal development skills, because you got to work on your mindset and you got to work on the skill set. Và hiển nhiên rồi, bạn sẽ biết được cái cách để bạn huấn luyện không chỉ là kiến thức về chuyên môn, kỹ năng, mà bạn còn huấn luyện để phát triển bản thân, đó là thay đổi và chuyển đổi tư duy của người khác. Okay. Most importantly, we're going to be working on selling you to you. Sell you to you. Và cái điều quan trọng hơn nữa đó là bạn học cái cách để bán bạn cho chính bạn. We're going to work on that little voice of yours. Và bạn sẽ Go ahead. bạn sẽ học cái cách để xử lý cái giọng nói nhỏ nó tồn tại trong đầu của các bạn. There was a woman, her name was Kathleen. She owned a little company called Skincare Salon here in Arizona. She wrote in this testimonial. Và cô Kathleen cô ấy làm việc về salon, cô ấy cũng gửi cho tôi cái lời cảm nhận. She said, in 10 minutes, I sold more than I've sold in the last 8 months for my business. Và cô ấy nói rằng trong vòng thực hành 10 phút bán hàng mà cô ấy đã bán với lượng doanh thu lớn hơn trong suốt 8 tháng qua, 8 tháng trong cái cuộc đời bán hàng làm kinh doanh của cô ấy. She said, I've grown so much as a human being and as a business owner and as a salesperson. Và cô ấy nói rằng cô ấy thực sự là trưởng thành và phát triển đối với là một cái người lãnh đạo trong doanh nghiệp. She says, it's unbelievable, everyone has to do this. Và cái điều vô cùng là bất ngờ đó là cô ấy huấn luyện lại cho các thành viên và tất cả mọi người đều có thể làm được. Okay. So this is what you're going to learn in the program. Và đó là những thứ mà chúng ta sẽ được học trong cái chương trình này. So it's the sales and leadership mastery. By the way, how many would like to learn all those things? Type in me in the chat box. Và bao nhiêu trong số các bạn rất là hứng thú và khát khao mong muốn học cái điều này, chúng ta comment me vào ô chat ạ. Me. Me. Okay, again, it's a 2-day program. It's live. It's in person in Hanoi on the 18th and 19th. So hopefully you've got that written down. Vâng, và đây chính là chương trình nghệ thuật bán hàng và lãnh đạo. Chương trình 2 ngày này chúng ta sẽ trực tiếp gặp mặt với nhau ở ngay tại Hà Nội vào ngày 18 và ngày 19 tháng 4 năm 2023. Các bạn hãy ghi xuống nhá. Now, I'm going to tell you that to learn these skills has taken me 25, maybe 30 years to learn all this. Và các bạn biết đấy, để khi mà tôi học để làm chủ các cái chương trình này, tôi đã phải đầu tư và mất đến 25 đến 30 năm đấy. And it's cost me hundreds of thousands and even millions of dollars to learn how to do this. Và với những cái kỹ năng như thế này, tôi đã mất về hàng trăm nghìn đến triệu đô để học cái điều này đấy các bạn ạ. And but you know, it's not necessary. I had to struggle, you don't have to struggle. Nhưng mà thực ra là các bạn nhớ là tôi đã phải đối mặt với rất nhiều thách thức khó khăn. Nhưng mà khi tôi chỉ cho các bạn không nhất thiết phải đối mặt những cái khó khăn thách thức như tôi. So wherever I am in the world, we teach this program all over the world. It's $2,495 US dollars. Và cái chương trình này tôi đã dạy ở trên toàn thế giới, và thường thì cái chương trình học của tôi đó là 2.495 đô, nó tương đương với 59 triệu đồng Việt Nam. Yeah, that's 59 million Vietnamese dong. Vâng, đó là 59 triệu đồng Việt Nam. Okay. Now, we're not going to charge that kind of money because I want to make this available to everybody. Và đó là lý do tại sao tôi cũng không phải thu các bạn với cái chương trình với số tiền như vậy đâu. But I'm telling you that even at that price, if you're able to sell twice that amount while you're at the program, is that a good return on your investment? Mà các bạn ơi, nếu mà thực sự là kể cả số tiền đầu tư này, nhưng mà tôi giúp các bạn gấp đôi cái doanh thu của các bạn, vậy nó có xứng đáng là một cái khoản đầu tư tuyệt vời không ạ? Yes or no? Yes or no?
Yes, Of course yes, it's a yes. good investment. Of course. Okay. Vâng, And tất in nhiên this rồi. Đó là một cái khoản đầu tư rất là xứng đáng. economy, you need to get a good return on your investment. Và tất nhiên rồi, trong cái nền kinh tế này thì chúng ta cần phải đầu tư, nhưng mà đầu tư thông minh nhé. Đầu tư là phải có hoàn vốn cả nhà nhá. Now, the other thing I want to introduce you to is, real quickly, is that Vasco is doing a 2-day MBA program. Và tôi cũng giới thiệu rất là nhanh, cái thầy Vasco sẽ thực hiện cái chương trình đào tạo và huấn luyện 2 ngày MBA. And again, he's one of the most successful entrepreneurs in Vietnam. Và có thể nói thầy Vasco là cái người thầy mà thành công nhất ở Việt Nam của chúng ta. He's going to teach you the sustainable thoughts of successful entrepreneurs, how to think like a successful entrepreneur. Và thầy tiến sĩ Tô Nhật Vasco sẽ dạy cho các anh chị những cái suy nghĩ để giúp cho các chủ doanh nghiệp thành công một cách bền vững. Also, he's going to teach efficient finance management. Và thầy Vasco sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách để chúng ta quản lý tài chính một cách hiệu quả nhất. In other words, how to set up successful budgets and cash flow programs, particularly for those of you that are trying to grow and scale your business. Và đặc biệt đó là giúp cho các bạn có thể xây được ngân sách và để tạo dựng ra dòng tiền để giúp chúng ta phát triển trong cái công việc kinh doanh của mình. And by the way, this is not theory. This is stuff that he really uses in all of his companies. Và nhớ rằng nha, đây không phải là lý thuyết đâu, đây là những thực tế trải nghiệm mà ông ấy đã áp dụng ở trong cái chương trình của thầy Tô Nhật. You're going to cover breakthrough marketing management because the way they market is very different from what you're being told on the internet. Và đặc biệt các bạn sẽ học cái cách để bạn quản lý về marketing nhưng mà độc chiêu như thế nào. He has 7 steps in order to build your business kingdom from zero. In other words, how to go from zero to hero in 7 steps with your business. Và các bạn ơi, các bạn sẽ được học 7 bước để xây dựng một đế chế kinh doanh từ con số 0. How to increase your leadership abilities. Và các bạn sẽ được học cái cách để tăng cái năng lực lãnh đạo của mình. And those of you that have bigger teams, you're going to understand this as well, that to be able to have a good business management system model to work from will save you a lot of struggle and a lot of aggravation. Và các bạn đã học được các cái mô hình hệ thống quản lý, các cái hệ thống quản lý kinh doanh như thế nào. Now, his 2-day program is 29,980,000 Vietnamese đồng. Và cái chương trình này nó trị giá, cái chương trình 2 ngày MBA của thầy Tô Nhật trị giá 29.980.000. But those of you that decide to come to the 2-day Sales and Leadership Mastery Program with me, we made another decision. Và thực tế là nếu các anh chị mà thực sự khát khao mong muốn để học tập trực tiếp cái chương trình này với chúng tôi ngay tại Việt Nam thì các anh chị sẽ được tặng cái chương trình của tiến sĩ Tô Nhật 2 ngày. And that decision is you will get his MBA 2-day program for free. Và bạn hoàn toàn được nhận cái quà tặng tuyệt vời này với hoàn toàn miễn phí. How many people think that's a pretty good idea? Pretty good deal, yeah? Và bao nhiêu trong số các bạn thấy rằng cái quà tặng này quá tuyệt vời ạ? I'll tell you what, to be able to sit with one of the most successful entrepreneurs in Vietnam who is currently driving more than several businesses is worth the whole thing. Và các bạn ơi, thực sự là để chúng ta có cái cơ hội để ngồi với một cái người vô cùng thành công như vậy, thành công thực tế ở trong cái công việc điều hành và kinh doanh của tiến sĩ Tô Nhật, thì thực sự đó là một cái khoản tuyệt vời đúng không ạ? Rất là xứng đáng để có thể gặp trực tiếp thầy. Yeah, he knows your market, he knows your audience, he knows your workforce. He understands it. Tiến sĩ Tô Nhật sẽ thực sự thấu hiểu được cái công việc kinh doanh của các bạn, hiểu được khách hàng của các bạn, hiểu được cái cách để các bạn vận hành như thế nào để có được cái thành quả tốt nhất. And he's mastered it. Và thực tế là tiến sĩ Tô Nhật đã làm chủ những cái thứ này rồi. Now, the other thing for those of you that decide to come to the 2-day Sales and Leadership Mastery Program with me,
We talked a little bit about code of honor. Và các anh chị nếu mà tham gia cái chương trình này với tôi thì tôi cũng chia sẻ huấn luyện cho các anh chị cái cách để xây dựng chính cái nguyên tắc hành xử. It's the most powerful thing you can do to build a team. Và đây chính là cái công cụ cực kỳ là hữu hiệu và mạnh mẽ để chúng ta xây dựng một đội nhóm. Every great organization, country, and religion has a code of honor, a set of rules. Và tất cả những mối quan hệ hay tất cả những quốc gia vĩ đại đều có các bộ quy tắc này. Buddhism, Hinduism, Confucianism, Judaism, Christianity, all of them have a basic set of rules and a code of honor that has held them together for thousands of years. Đạo Hindu, đạo Khổng, đạo giáo, đạo Nho hay đạo Phật, tất cả chúng ta đều có những cái nguyên tắc hành xử, đó là bộ các cái quy tắc để giúp cho bảo vệ những cái thành viên ở trong các cái cộng đồng đó. And so what I created is I created a code of honor creator so that you can actually create one for yourself. Và tôi sẽ tạo ra huấn luyện cho các bạn có khả năng để có thể tạo ra được cái nguyên tắc hành xử này cho chính đội nhóm của các bạn hay cho gia đình của các bạn. It's 1.5 million Vietnamese dong and you'll get it for free. Và cái chương trình này chỉ giá 1.500.000 và hoàn toàn miễn phí. Okay. Also, online, we create a sales mastery video series. Và đặc biệt là chúng tôi có một cái chuỗi video về làm chủ nghệ thuật bán hàng. It's nearly 12 hours of videos broken down into about 8-minute segments. Và thực sự ở các cái video này đó là tổng là 12 giờ nhưng nó đã được chia nhỏ, mỗi video khoảng 8 phút. And it's a proper course. So there are questions and quizzes, and I instruct you on how to go from never selling to becoming great in sales. Và thực sự ở đây là những cái bộ câu hỏi, là khóa học, cả là những cái bài tập để giúp cho các bạn có thể từ cái người chưa bao giờ bán hàng hoàn toàn có thể làm chủ bán hàng. And again, this is 2,360,000 Vietnamese dong per month. You get it for free. You get a month for free. Và thực tế cái chương trình này đó là 2.360.000 đồng, nhưng mà anh chị hoàn toàn nhận nó hoàn toàn miễn phí. Little Voice Mastery video series, 15 hours. Again, if you come to the Sales and Leadership Mastery program, you get that for free for a month. Và cái chương trình một bộ các video làm chủ giọng nói nhỏ, nó khoảng 15 giờ và các bạn cũng nhận nó hoàn toàn miễn phí, nó trị giá 2.360.000. We cover the 20 most common little voice issues that stop you from selling and stop you from making money, and how to overcome them in a few minutes. Và các anh chị sẽ học cả 21 cái giọng nói nhỏ phổ biến nhất mà nó cản trở các anh chị đến được với những cái điều mà mình mong muốn. And for those of you that have teams, a team code of honor video series, again, and by the way, all of these videos, listen closely, all these videos are subtitled in Vietnamese. Và nhớ rằng tất cả các cái chuỗi video này nó đều đã được có phụ đề tiếng Việt. Okay, it's all in Vietnamese. Tất cả đều có phụ đề tiếng Việt rồi, cho nên chúng ta hoàn toàn yên tâm. So why? Because I want you to have all of the tools so that you don't have to guess. You don't have to guess and search around for answers. Và lý do vì sao tôi muốn đưa tất cả những cái thứ này đến cho các bạn, bởi vì tôi muốn các bạn có một cái công cụ để các bạn có được đầy đủ từng bước mà bạn không phải đi tìm kiếm các thông tin thêm gì nữa. Okay. So total of all of these, if you added all this together, be 8,580,000 Vietnamese dong for free. Và tổng tất cả những cái thứ mà tôi tặng các bạn đó chính là 8.580.000. Good. Tuyệt vời không các bạn? How many are excited? Bao nhiêu trong số các bạn cảm thấy rất là hứng thú với điều này? So let me just recap here. Let me recap what we got here.
All right. So you have 2-day live sales and leadership mastery program, 59 million Vietnamese đồng. Vâng, cái chương trình 2 ngày làm chủ nghệ thuật và bán hàng trực tiếp được học với tôi ngay tại Việt Nam đó là 59 triệu đồng. Those of you that decide to come, you will get, you'll get the MBA program. Here we go. Và với các anh chị chúng ta quyết định có mặt tại chương trình này thì chúng ta sẽ nhận được you get chương the trình MBA program for free. MBA hoàn toàn miễn phí. You'll get the Code of Honor Creator for free. Các bạn nhận được cái chương trình để tạo ra nguyên tắc hành xử hoàn toàn miễn phí. Sales Mastery Video Series subscription for free for a month. Và bạn nhận được cái chương trình đăng ký một series các cái video về làm chủ nghệ thuật bán hàng trong vòng 1 tháng hoàn toàn miễn phí. And by the way, if you have teams, they can all watch these videos. It's just it's all free for a month, okay? So you can all watch. Và đặc biệt là gì các bạn, đội nhóm của bạn có thể hoàn toàn để cùng học tập với các bạn bởi vì đã được miễn phí video này trong vòng 1 tháng. Team Code of Honor for free. All of this 59 million Vietnamese đồng. Tất cả những cái thứ này nhưng mà tổng là 59.000 với các cái chương trình đã được tặng rồi ạ. Okay, 59 million. Now, how many of you would like something a better price than this? Và bao nhiêu trong số các bạn thực sự là mong muốn là có được cái tốt hơn ạ? Raise your hand, type in me if you'd like a better price. Và nếu mà chúng ta cũng mong muốn là cái giá được tốt hơn một chút xíu hơn nữa cho Việt Nam của chúng ta hãy giơ tay lên ạ. Okay, if you don't want one, I won't give you one. You want one? Okay, I'll give you a better price. Okay, so but let me explain to you why. First of all, many years ago when I was struggling with my trucking company, I struggled a lot. Và tôi cũng nhìn thấy rất là nhiều mọi người mong muốn thì tôi cũng sẽ chia sẻ các bạn rất là nhiều năm trước đây thực sự tôi phải đối mặt với quá nhiều thách thức và khó khăn khi thực hiện cái công việc kinh doanh của mình. There was nobody there to help. Và cái thời điểm đó chẳng có ai ở đó để giúp đỡ tôi cả. We had 4 giant customers that went out of business and left us in debt to $750,000 in debt. Và khi mà chúng tôi có 4 cái khách hàng cực kỳ lớn và họ gặp cái khó khăn và chúng tôi đã lâm vào cảnh bế tắc. I thought I was going to have to close my company. Và cái thời điểm đó tôi nghĩ là không còn cách nào khác thôi, công ty phá sản rồi, phải đóng công ty. As a matter of fact, I told the staff that I was going to have to close the company. Và cái thời điểm đó thì tôi gọi tất cả nhân viên ra và tôi nói rằng thôi chúng ta không còn khả năng nữa và tôi cần phải đóng công ty này. And several of them came to me and said, "Boss, you can't quit." Và có một số các thành viên đã nói với tôi rằng ông chủ, ông không thể nào bỏ cuộc. I said, I understand, but we're broke. Và tôi nói rằng tôi hiểu nhưng chúng ta đã phá sản rồi. They said, no, you can't quit because it says in our code of honor that you can't quit. Và đội nhóm của tôi nói rằng là không, ông không thể nào bỏ cuộc được bởi vì trong nguyên tắc hành xử đã ghi rất rõ không được bỏ cuộc. The first rule in our code of honor that we had created years in advance said never abandon a teammate in need. Và trong cái nguyên tắc đầu tiên, trong cái nguyên tắc hành xử chúng tôi đã tạo ra nhiều năm trước đó, nguyên tắc đầu tiên đó là không bao giờ bỏ rơi đồng đội khi đồng đội cần. They said we're all in need right now, boss. Và các thành viên trong đội nhóm của tôi và nói rằng ông chủ, thực sự là chúng tôi đang rất cần bây giờ. You can't quit. Vì vậy ông không thể nào bỏ cuộc. And so I learned something very powerful there about code of honor. And again, it was only because I had a very strong team. Và thực sự tôi học được một bài học vô cùng mạnh mẽ về đội nhóm. Và tôi cực kỳ may mắn tôi có một đội nhóm tuyệt vời. You know, about the same time I had been dating my wife Eileen before we were married. Và nó cũng là cái khoảng thời gian mà tôi hẹn hò với vợ của tôi, đấy là Eileen.
we had actually broken up. I got upset because she wanted to know if I wanted to marry her, and I said I was under pressure and I didn't have time for that. Thực ra cái khoảng thời gian đó là chúng tôi chia tay bởi vì tôi vô cùng là thất vọng về cái sự công ty của tôi, và vì vậy cho nên là chúng tôi đã gặp khó khăn trong cái mối quan hệ đó. I remember I was so desperate, I called her up and asked her out on a date. Và thực sự tôi nhớ cái cảnh đó thực sự là vô cùng thất vọng, và tôi đã gọi cô ấy. I was completely broke. Và tôi đã hoàn toàn phá sản. And I took her to the most expensive restaurant in Los Angeles. Và tôi đã đưa cô ấy đến một cái khách sạn nổi tiếng nhất, đẹp đẽ nhất ở Los Angeles. And I told her my story. Và tôi đã kể cho cô ấy cái câu chuyện của tôi. I told her how badly I had failed. Và tôi đã kể là tại sao tôi lại thất bại tệ hại như thế. And I said, I want to ask you a very important question. Và tôi hỏi cô ấy là tôi cần phải hỏi cô ấy một cái câu rất là quan trọng. And I'm not sure why. And she goes, sure, what's the question? Và cô ấy nói là được rồi, anh cứ nói đi, câu hỏi của anh là gì? And I looked her in the eyes and I said, will you marry me? Và tôi đã nhìn vào mắt cô ấy và hỏi là em có lấy anh không? She goes, are you serious? Và vợ tôi hỏi là thế anh có thực sự nghiêm túc không? I said, yes, I've never been so serious about something in my entire life. Và tôi đã trả lời là thực sự là chưa bao giờ trong cuộc đời của tôi lại nghiêm túc như bây giờ. Because in that whole moment, my little voice finally had to surrender. Và cái khoảnh khắc đó, toàn bộ cái giọng nói nhỏ của tôi thực sự là nó đã đầu hàng. To surrender to something I really wanted and really cherished. Và thực sự nó đầu hàng với những cái thứ mà tôi thực sự khát vọng và mong muốn có được nó. And I said, will you marry me? Và tôi hỏi em có cưới anh không? And she says, of course I will marry you. That's what I wanted from the beginning. Và Alin đã trả lời là dĩ nhiên là em mong muốn cưới anh, và đó là điều em mong muốn ngay từ đầu. And I said to her, I said, are you sure? Because I'm completely broke. Và tôi cũng hỏi cô ấy là em có thực sự chắc chắn không đấy, bởi vì bây giờ anh đã hoàn toàn phá sản. And this is how you know when you make a good decision. Và đó là lý do và cái khoảnh khắc để là cái lúc mà bạn biết là có phải đó là cái quyết định tốt không? We looked at each other with tears in our eyes, and she said, Blair, don't worry.